Khủng hoảng ở Afghanistan không chỉ khiến vị thế toàn cầu của Mỹ lung lay mà còn gia tăng sự bất mãn giữa lòng người dân Mỹ dành cho Tổng thống Joe Biden. Nếu bầu cử được tổ chức tuần này, liệu ông Donald Trump có đánh bại đối thủ Đảng Dân Chủ, giành lấy chiếc ghế chủ nhân Nhà Trắng? Các cử tri Mỹ cho rằng ai phải nhận trách nhiệm cho sự sụp đổ chóng vánh của chính quyền Kabul? Xin mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết trong chương trình Điểm tin quốc tế. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã quay trở lại cùng với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, hãy cùng theo dõi điểm nóng ngay sau đây để tìm hiểu các vấn đề nêu trên. Sự sụp đổ chóng vánh của chính quyền ở Kabul đã giáng đòn đánh mạnh vào di sản mới hình thành của Tổng thống Joe Biden, đánh dấu giai đoạn tồi tệ nhất kể từ khi ông Biden trở thành chủ nhân của Nhà Trắng. Theo khảo sát mới nhất của Rasmussen, cựu Tổng thống Donald Trump sẽ đánh bại Phó Tổng thống Joe Biden trong cuộc bầu Tổng thống nếu nó được tổ chức trong tuần này. Cụ thể, chỉ có 37% cử tri Mỹ có khả năng sẽ bỏ phiếu cho ông Biden, trong khi ông Trump sẽ nhận tới 43% phiếu bầu và 14% sẽ bỏ phiếu cho một số ứng viên khác. Theo Sputnik News, đây là dấu hiệu chứng tỏ sự bất mãn ngày càng gia tăng giữa lòng người dân Mỹ dành cho vị chủ nhân Nhà Trắng. Hơn thế, điều thú vị là có nhiều hơn cử tri là phụ nữ và người da màu sẽ chọn ông Trump là tân tổng thống trong đợt bỏ phiếu này. Được biết, cuộc thăm dò được thực hiện vào ngày 16-17 tháng 8 với 1.000 cử tri tham gia trong bối cảnh nước Mỹ đang rối ren trước việc Taliban đánh bại đội quân rệu rã của chính phủ Afghanistan. Theo Forbes, từ ngày 11 tháng 9 năm 2001, Mỹ đã chi hơn 2.000 tỷ đô la vào cuộc chiến ở Afghanistan. Điều đó tức là mỗi ngày, cuộc chiến này đã ngốn của Mỹ khoảng 300 triệu đô la trong 2 thập kỷ qua. Bên cạnh đó, một cuộc khảo sát khác tiết lộ nhiều cử tri đang lo ngại với cách giải quyết khủng hoảng của Tổng thống Biden. Hơn 50% cử tri khả dĩ tin là ông Biden phải nhận trách nhiệm về sự sụp đổ nhanh chóng của Kabul, trong khi chỉ có 38% người cho là ông Trump đáng trách. Hồi tháng 2 năm 2020, chính quyền ông Trump đã thông báo đạt được thỏa thuận ngừng bắn với Taliban. Theo đó, Mỹ phải rút quân khỏi Afghanistan trước ngày 1 tháng 5. Theo Sputnik News, trong những ngày qua, Tổng thống Biden cho biết thỏa thuận đó đã trói tay chính quyền của ông, khiến họ phải nhanh chóng rút quân vô điều kiện. Tuy nhiên, truyền thông quốc tế cho rằng chính việc sơ tán vội vàng bất ngờ đã khiến người dân Afghanistan và công dân Mỹ bị mắc kẹt ở Kabul, chứ không phải vì thỏa thuận trước đó. Vừa qua, ông Trump cũng mô tả cuộc hỗn loạn không hồi kết ở Afghanistan là nỗi nhục nhã lớn nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Liên minh châu Âu ngày 17 tháng 8 còn đưa ra những lời chỉ trích hiếm hoi nhằm vào Washington. Họ nói việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan sẽ khiến dòng người di cư đổ về biên giới châu Âu, gây ra hỗn loạn và rủi ro xuất hiện của các nhóm tội phạm. Ở một diễn biến khác, theo cuộc thăm dò của Economist thực hiện từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 8, nhiều người Mỹ đang ngày càng lo ngại về an ninh quốc gia, với 40% số người tin rằng có khả năng Mỹ sẽ hứng chịu một cuộc tấn công trong vòng 12 tháng tới. Quý vị đã vừa theo dõi điểm nóng trong ngày của FBNC. Còn bây giờ từ khóa với hơn 500.000 lượt tìm kiếm trên Google, đó chính là Scarlett Johansson, nữ diễn viên người Mỹ và chồng Colin Jost đã vừa đón con chung đầu tiên sau một năm kết hôn. Theo CNN, Jost đã chính thức xác nhận trên trang cá nhân hôm 18 tháng 8, chúng tôi đã có con, cậu bé tên là Cosmo, chúng tôi rất yêu thương con. Được biết, em bé là con đầu của Jost và con thứ hai của Johansson. Minh tinh còn có con gái 7 tuổi với người chồng thứ hai là doanh nhân người Pháp Romain Douriac. Scarlett Johansson vừa tái xuất màn ảnh rộng với bom tấn Góa phụ đen của Marvel. Vấn đề phát hành tác phẩm siêu anh hùng này là nguồn cơn gây nên cuộc chiến pháp lý căng thẳng giữa minh tinh đình đám này và hãng Disney. Vừa rồi là phần điểm nóng và từ khóa trong ngày. Tiếp tục chương trình, xin mời quý vị sẽ cùng với chúng tôi cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình các nước trên khu vực thế giới trong vòng 24 giờ qua. Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, khẳng định không có thông tin tình báo nói trước việc lực lượng an ninh và chính quyền Afghanistan hoàn toàn đổ nát chỉ sau 11 ngày ngắn ngủi. Nói cách khác, tướng Mỹ khẳng định không tài nào lường trước được tình cảnh hỗn loạn hiện tại. Trang Axios vừa qua cũng đã cho biết Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ, Thượng nghị sĩ đảng Dân Chủ Bob Menendez cũng đã tuyên bố ông sẽ tổ chức các cuộc điều trần về việc Mỹ rút quân có sai sót ở Afghanistan hay không, bao gồm quyết định của 2 thời kỳ chính quyền Washington từ ông Trump cho đến nay.
Mới đây, Trung Quốc và Tajikistan cũng đã bắt đầu cuộc tập trận chống khủng bố chung kéo dài 2 ngày ở Dushanbe. Theo báo South China Morning Post, thì cuộc tập trận được tổ chức giữa những lo ngại an ninh đang tăng lên trong khu vực sau khi Taliban giành quyền kiểm soát Afghanistan. Liên quan đến nhóm phiến quân, hãng Reuters hôm nay đã dẫn lời của một thành viên cấp cao của Taliban cho biết lực lượng này sẽ áp dụng luật Hồi giáo để điều hành Afghanistan và sẽ không có thể chế dân chủ tồn tại ở nước này. Thưa quý vị, Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani sau khi rời khỏi đất nước cũng đã đến lánh nạn ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE. Ông Ghani mới đây cho biết cần phải di tản vì sợ Taliban treo cổ, đồng thời nói sớm sẽ trở về đất nước. Ông cũng bác bỏ cáo buộc mang theo cả đống tiền mặt khi rời đất nước. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, truyền thông Hồng Kông đã đưa tin Bắc Kinh đang có kế hoạch xây dựng một sân bay sát đảo Bintan, điểm kết nối gần nhất giữa Trung Quốc với Đài Loan. Theo đó, sân bay này có chi phí khoảng 463 triệu đô la Mỹ và được các chuyên gia dự đoán là sẽ đóng một vai trò là trung tâm hàng không và hậu cần lớn ở Trung Quốc trong chiến lược tiếp cận Đài Loan. Còn tại Malaysia, sau khi Thủ tướng Muhyiddin Yassin từ chức vào hôm ngày 16 tháng 8, Quốc vương Malaysia An Sultan Abdullah đang tích cực bổ nhiệm một thủ tướng mới càng sớm càng tốt. Nhưng người được bổ nhiệm sẽ phải đối mặt với một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Quốc hội để chứng minh nhận được sự ủng hộ từ đa số. Và trong một diễn biến khác, thì truyền thông đưa tin Nga đang cử tàu chiến gia nhập Hải đội Địa Trung Hải, đóng vai trò đối trọng với NATO trên mặt trận biển. Cụ thể, thì tàu săn ngầm phó đô đốc Kulakov đã đi vào biển Địa Trung Hải và hiện đang trên đường gia nhập vào Hải đội Địa Trung Hải của Nga hoạt động ngoài khơi Syria. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác. Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã vừa qua cho biết rằng tất cả người dân của các quốc gia đang thiếu vaccine trên toàn thế giới nên được ưu tiên tiêm phòng đầy đủ trước khi các nước thu nhập cao triển khai mũi tiêm tăng cường thứ 3. Và theo chuyên gia WHO, dữ liệu này không chỉ ra rằng liều tiêm tăng cường là thật sự cần thiết hay không. Theo thống kê của Reuters, tính đến ngày 17 tháng 8, Mỹ đã ghi nhận hơn 1.000 ca tử vong vì Covid-19 trong 24 giờ, tức là cứ mỗi giờ trôi qua là có 42 người không qua khỏi. Con số này đã đưa ra trong bối cảnh biến thể Delta tiếp tục càn quét các vùng có tỷ lệ tiêm chủng thấp. Trong khi đó, thì các nhà nghiên cứu của chính phủ Mỹ cho biết hiệu quả của vaccine đối với nhóm người cao tuổi đang sống ở các viện dưỡng lão và các viện cơ sở chăm sóc cho người già đã giảm xuống đáng kể từ khi xuất hiện của biến thể Delta. Nhà Trắng cho biết chính quyền Washington sẽ yêu cầu các nhân viên đang làm việc tại viện dưỡng lão phải tiêm vaccine chống Covid-19. Mới đây, New Zealand cũng đã bắt đầu thực thi lệnh phong tỏa mức cao nhất trong 3 ngày trên phạm vi toàn quốc sau khi giới chức phát hiện một ca nhiễm Covid-19 cộng đồng. Ca nhiễm được xác định là mang biến chủng Delta và đã lây cho 4 người khác. Một trong số đó là y tá đã được tiêm vaccine đầy đủ ở bệnh viện Auckland. Trong khi đó, theo Reuters, các bác sĩ Cuba đang than phiền về tình trạng thiếu thốn của hệ thống y tế. Trên mạng xã hội, các bác sĩ chỉ trích tình trạng thiếu thuốc, oxy và các thiết bị khác cần thiết để có thể chống chọi với đợt bùng phát dịch Covid-19 thảm khốc. Thưa quý vị, các giám đốc dịch vụ tang lễ ở thành phố Les Cayes của Haiti cho biết rằng họ đã làm việc hết công suất sau khi động đất làm rung chuyển khu vực và khiến hơn 2.000 người tử vong. Theo cập nhật đến hôm qua 18 tháng 8, gần 10.000 người bị thương trong thảm kịch này. Còn bây giờ như thường lệ sẽ là một số thông tin về kinh tế nổi bật. Thưa quý vị, theo Bloomberg thì Mỹ đang đóng băng khối tài sản gần 9,5 tỷ đô la Mỹ thuộc về Ngân hàng Trung ương Afghanistan và ngừng chuyển tiền mặt cho nước này, động thái nhằm ngăn chính phủ do Taliban lãnh đạo kiểm soát nguồn tiền trên. Theo Reuters, mới đây thì chuỗi cửa hàng đồ ăn nhanh Nando's Nam Phi đã phải tạm thời đóng cửa hơn 40 cửa hàng tại Anh, tương đương 10% số nhà hàng của chuỗi này. Nguyên nhân là do tình trạng thiếu nhân viên ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng cho các nhà hàng. Mới đây, Tổ chức Độc lập về khí hậu Amber cho biết rằng nguồn cung điện mặt trời Liên minh châu Âu EU trong tháng 6 và tháng 7 đã tăng lên mức cao kỷ lục của năm 2021, chiếm đến 10% sản lượng điện của khu vực này. Tuy nhiên, con số nói trên cần phải tăng hơn gấp đôi để EU có thể đạt được các mục tiêu khí hậu vào năm 2030. Mới đây, thì hãng tin BTI cho biết rằng ngành dược phẩm của Ấn Độ đang tìm kiếm cơ hội thu 10 đến 11 tỷ đô la Mỹ dưới dạng cung cấp vaccine ngừa Covid-19 ở cả thị trường nội địa và xuất khẩu trong 3 năm tới. Ấn Độ đặt mục tiêu sẽ xuất khẩu 1,25 tỷ liều vaccine sang nhiều quốc gia châu Phi và châu Á. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC và để kết thúc chương trình, xin mời quý vị sẽ cùng đến với phút giây thư giãn trong phần giải trí cuối ngày. Những robot thế hệ mới giờ đây không chỉ cử động linh hoạt, uyển chuyển mà có thể thực hiện những động tác khéo léo như nhảy qua nhiều chướng ngại vật trong bộ môn parkour.
Đó cũng chính là khả năng mới của robot Atlas mà hãng Boston Dynamics vừa thông báo. Theo Scott Kuidesma, trưởng nhóm Atlas cho biết, parkour là hoạt động hữu ích để nghiên cứu phát triển vì khả năng thực hiện những động tác nhào lộn, chạy nhảy sẽ là nền tảng cho những robot có thể làm mọi thứ và đi đến bất kỳ đâu trong tương lai. Trong khi đó, Benjamin Stephen, người phụ trách điều khiển Atlas cho hay, các robot không phải lúc nào cũng hoàn thành nhiệm vụ trong lần thử đầu tiên. Chúng gặp sự cố rất nhiều. Ông nói, chúng tôi học được rất nhiều khi thiết kế robot có thể đứng lên sau khi ngã, không đứng máy khi té sấp mặt. Chúng tôi học về cách hành xử, điều khiển, di chuyển chân trước chân sau. Được biết, robot Atlas cao 1m52, nặng 86 kg, có pin và 3 máy tích hợp, camera RGB và cảm biến độ sâu. Robot được thiết kế để sử dụng như một công cụ nghiên cứu và phát triển, và nhóm Boston Dynamics đang muốn đẩy nó tới giới hạn. Bản tin điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Xin chúc quý vị sẽ có một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp lại vào ngày mai lúc 20 giờ cùng trên các nền tảng của FBNC.